Khi Thunhu chống lại lực hút, không khí rung lên như ma trận thần kinh bị xé toạc. Xúc tu đập vào bờ mép không đáy của Seader nhưng không tìm thấy thân. Một phần cơ thể của Thunhu bị bẻ gãy, xoắn lại, nhưng rồi Thunhu phát ra âm thanh làm Seader khựng lại. Một khe nứt xuất hiện trong bóng tối của nó, như thể nó đang đau. Trong bóng tối vĩnh hằng của đại dương, có những sinh vật cổ xưa ngủ yên hàng triệu năm mà con người không dám mạo hiểm khai phá. Một bên Thunhu, hiện thân của những cơn ác mộng nguyên thủy, kẻ chỉ cần mở mắt cũng đủ khiến cả thế giới run rẩy. Một bên Seader, quái vật huyền thoại của biển sâu, nơi mà con người tưởng đã quên. Nếu cả hai thức tỉnh, đại dương sẽ không chỉ dậy sóng. Nhấn like, đăng ký kênh nếu bạn đủ dũng cảm xem đến cuối video trận chiến giữa hai con vật huyền thoại này nhé. Giờ thì hãy bắt đầu hồ sơ sức mạnh của từng đối thủ nào. Let's go! Một là Thunhu, ác mộng không tên. Thunhu không phải sinh vật, Thunhu là thực thể. Kẻ ngủ dưới thành phố R'lyeh chìm sâu, chờ ngày những vì sao đúng vị trí để trở lại nuốt trọn trí tuệ nhân loại. Cơ thể nó vượt ngoài mô tả, đầu bạch tuộc, cánh rơi, thân hình khổng lồ như núi. Nhưng mối đe dọa thật sự là sự điên loạn mà nó tỏa ra chỉ bằng việc tồn tại. Kẻ nhìn vào nó quá lâu, không chết mà trở thành nô lệ. Thunhu xuất hiện lần đầu qua những ghi chép của Lovecraft, nhưng bản thân Lovecraft lại khẳng định những câu chuyện này ông mơ thấy, như thể có ai đó hoặc thứ gì đó truyền vào đầu ông. Theo truyền thuyết, Thunhu là một trong những Great Old One, chủng tộc tồn tại từ trước cả thời gian. Khi Thunhu đến trái đất từ vũ trụ xa xôi, lập thành phố R'lyeh và ngủ. Giấc ngủ kéo dài đến mức người ta không biết liệu nó đang nghỉ hay đang chờ giây phút trở lại. Đặc điểm không có mô tả nào giống nhau tuyệt đối. Điều kỳ lạ là tất cả đều mang cùng một cấu trúc kinh hoàng. Thunhu cao hàng trăm mét, thân hình như một thực thể phồng rộp giữa người và bạch tuộc, đứng lên có thể chạm tới mây đen. Đầu mực với hàng chục xúc tu dài như đang cố tìm lối thoát khỏi gương mặt chính nó. Đôi mắt sâu như hố đen khiến ai nhìn vào cũng cảm thấy trí não như bị xoắn, như có ai đó đang thì thầm một thứ ngôn ngữ không thuộc thế giới này. Đôi cánh khổng lồ sau lưng không giống cánh chim hay rơi mà giống như những mảnh bóng tối tự tách ra khỏi không gian. Nhưng thứ đáng sợ nhất không phải cơ thể. Thunhu có khả năng điều khiển tâm trí và nó làm điều đó ngay cả khi đang ngủ. Hắn không cần xuất hiện trước mặt bạn để khiến bạn nhìn thấy hắn. Hắn xuất hiện trong tâm trí trước rồi cơ thể mới theo sau. Sức mạnh, những năng lực khiến các vị thần cũng phải tránh mặt. Thunhu không mạnh theo kiểu cơ bắp hay tốc độ. Sức mạnh của hắn là bản chất của sự tồn tại, tác động tâm trí từ khoảng cách hàng nghìn km. Những người sống gần Thái Bình Dương, theo ghi chép dân gian, từng mơ cùng một giấc mơ, một thành phố ngập nước, những bức tường cong kỳ lạ và một tiếng gọi vang lên không qua tai mà qua xương, khiến con người phát điên chỉ bằng một cái liếc. Ai nhìn thấy hắn trực tiếp đều hoặc tự kết liễu hoặc biến thành dạng nửa người nửa xác sống. Bóp méo không gian, nơi hắn đứng, đất đá cong lại, nước biển không chảy theo trọng lực, âm thanh thì vỡ thành những mảnh tiếng động. Tái sinh vô hạn. Trong truyền thuyết, Thunhu không thể bị giết. Nếu bị phá hủy, cơ thể hắn sẽ tự tái tạo ở như thời gian đang tua ngược. Điều khiển giấc mơ và ý thức tập thể. Hắn có thể kéo một nền văn minh hoàn chỉnh vào ảo giác không phải để điều khiển mà để quan sát, như quan sát đàn kiến. Câu chuyện giận người. Các thủy thủ thế kỷ 19 từng ghi vào nhật ký về những tiếng gọi không thuộc về ngôn ngữ loài người vang lên giữa biển. Có người nhảy xuống nước, có người hóa điên, có người tự chọc thủng mang tai vì không chịu nổi lời thì thầm trong đầu. Một ghi chép đáng sợ từ tàu Alert viết: sự kiện R'lyeh nổi lên, truyền thuyết năm 1925. Một nhóm thủy thủ được cho là đã đi lạc vào tàn tích R'lyeh sau khi một trận động đất làm thành phố trồi lên. Họ kể rằng những viên gạch ở đó không đứng yên, mỗi bước đi là một hướng khác nhau. Một người sống sót trở về, nhưng sau 3 ngày thì tự mổ bụng và trước khi chết chỉ kịp nói hắn đang tỉnh dậy. Lễ hiến tế đây gần của bộ lạc Nam Thái Bình Dương. Trong nhiều thế kỷ, các bộ lạc Polynesia bí ẩn đã tổ chức lễ gọi cha dưới sóng, một nghi thức mà họ cho rằng sẽ giữ Thunhu ngủ yên. Các ghi chép bị thất lạc mô tả những xác người bị kéo xuống biển sâu mà không để lại bọt nước. Cơn ác mộng toàn cầu ghi nhận 1987, một năm hàng nghìn người khắp thế giới đồng loạt ghi lại việc họ mơ giống nhau, một thành phố chìm, một sinh vật khổng lồ và tiếng thì thầm tanh, nghĩa là chờ đợi. Nhiều nhà khoa học từ chối xác nhận, nhưng dữ liệu vẫn đang nằm trong kho lưu trữ. Những phỏng đoán khoa học hiện đại, khoa học không thừa nhận Thunhu, nhưng lại có nhiều giả thuyết thú vị. Giả thuyết sinh vật ngoài chiều không gian thứ tư, cơ thể hắn có thể tồn tại ngoài 3 chiều không gian của con người, khiến hình dạng chỉ là bản chiếu của hắn vào thực tại. Giả thuyết siêu trí não tập thể, tiếng gọi của Thunhu có thể giống với The Bloop là hiện tượng sóng hạ âm cực mạnh. Nguồn gốc của Bloop đã từng gây ra nhiều suy đoán, từ các sinh vật biển khổng lồ chưa được biết đến cho đến các hoạt động quân sự bí mật. Hay với họ, The Bloop là quái vật Thunhu trong truyền thuyết. Đó là một con quái vật khổng lồ đầy xúc tu phát ra tiếng kêu bí ẩn. Sở dĩ có liên tưởng như vậy bởi khu vực thu được The Bloop rất gần với vị trí được mô tả về R'lyeh, thành phố bị chìm dưới đáy đại dương và cũng là nơi giam giữ quái vật Thunhu.
một sinh vật cổ đại ngủ quên hàng triệu năm, thỉnh thoảng tỉnh dậy, thở một hơi và cả đại dương rung chuyển, tương tác trực tiếp với vỏ não, gây ảo giác tập thể. Giả thuyết vết tích của nền văn minh bị quên lãng. Một số khảo cổ gia tin rằng R'lyeh có thể là tàn tích của một nền văn minh tiền sử được phóng đại thành thần thoại. Theodore, kẻ nuốt biển. Ngoại hình thường được miêu tả với một cái miệng lớn luôn mở, da màu đen hoặc lục lam phủ nước và những cánh tay khổng lồ làm từ xác động vật biển chết. Sức mạnh tạo lực hút khổng lồ, tạo xoáy nước, khả năng ẩn mình bằng cách hấp thụ ánh sáng. Khu vực được cho là sinh sống, Theodore ẩn mình ở độ sâu khoảng 2.000 đến 4.000 mét, gần dãy núi ngầm Mid-Atlantic Ridge, nơi địa tầng liên tục tách ra và dòng nhiệt dưới lòng đất khiến nước luôn dao động. Hành vi Theodore được cho là cực kỳ hung hãn và có khả năng ăn mọi thứ trên đường đi của nó. Theodore không tấn công, nó chờ đợi. Khi con mồi lọt vào phạm vi ảnh hưởng, áp lực nước thay đổi đột ngột, tạo ra một xoáy khổng lồ có sức hút gấp hàng trăm lần bão tố. Toàn bộ tàu cá có thể bị kéo xuống chỉ trong vài giây và sonar ghi nhận âm thanh giống như tiếng gió rít dưới nước rồi im bặt. Một số nhà hải dương học nghi ngờ rằng Theodore tạo ra vùng chân không dưới nước, nơi áp suất giảm đột ngột khiến nước xung quanh bị hút và tạo cảm giác như đại dương đang bị ăn mất một mảng. Nếu The Bloop sử dụng âm thanh để tấn công, thì Theodore sử dụng sức hút của chính biển cả. Nó không phát ra tiếng, nhưng sự im lặng của nó còn đáng sợ hơn mọi tiếng gầm. Không có trong bất kỳ thần thoại nào, không được nhắc đến trong bất cứ tôn giáo cổ đại nào. Theodore là bí ẩn tuyệt đối. Một sinh vật chỉ được biết qua âm vang sonar méo mó từ đáy Mariana, một cái gì đó với miệng đủ lớn để nuốt cả hẻm núi đại dương chỉ trong một hơi thở. Không ai biết nó có mắt, có não hay có ý thức, chỉ biết rằng mọi thứ tiến gần nó đều biến mất khỏi bản đồ thế giới. Thậm chí Cthulhu, kẻ khiến người nhìn phát điên, cũng không thể xóa sạch một vật thể vật lý khỏi đại dương như vậy. Hay có những vùng nước bỗng xoáy tròn, tàu, cá lưới, tất cả bị hút xuống đáy mà không để lại bọt khí. Người ta gọi hiện tượng ấy là Theodore, kẻ ăn biển. Một số nhà khoa học cho rằng đó có thể là hiện tượng dòng chảy cực mạnh kết hợp với bong bóng metan phát nổ dưới đáy biển. Nhưng những người tin vào truyền thuyết nói rằng Theodore là sinh vật sống bằng cách hút năng lượng và sinh vật xung quanh, có thể mở miệng đủ rộng để nuốt cả một con cá voi trong chớp mắt. Có nhà nghiên cứu nói rằng Theodore hấp thụ năng lượng từ chuyển động thủy triều nên ăn không chỉ cá hay tàu mà cả nhiệt lượng và âm thanh của đại dương. Theodore là cơn đói không bao giờ kết thúc, nó không gầm, không giống, không xuất hiện, chỉ nuốt và để lại sự im lặng tuyệt đối. Và nếu có một ngày bạn nhìn thấy mặt biển phẳng lặng bất thường, hãy nhớ lấy điều này: khi đại dương yên ắng chính là lúc Theodore đang lắng nghe bạn. Và trận chiến Cthulhu với Theodore. Dưới đáy đại dương, thành phố R'lyeh rung chuyển, Cthulhu trỗi dậy. Hàng nghìn xúc tu rải khắp mặt nước, mỗi rung động khiến nước biển biến dạng như đang sợ hãi. Một thứ gì đó đang đến, kéo theo tiếng thét vô âm khiến cả đại dương co lại. Cthulhu mở mắt, ánh sáng xanh lục quét qua biển sâu, nhưng rồi mặt đại dương bỗng tối lại. Không phải mây mà là một cái bóng lớn hơn cả Cthulhu. Theodore, cái miệng không đáy mở ra, nước biển bị hút vào như thác ngược. Một cái miệng đen vô hạn, thứ nuốt trọn mọi tia sáng. Cuộc chiến giữa kẻ điều khiển tâm trí và kẻ bóp méo thực tại bắt đầu. Cthulhu đưa ra hàng trăm xúc tu, mỗi cái dài như tháp đôi. Theodore không phản ứng, nó chỉ há miệng. Nước biển bị hút vào như bão chân không, những ngọn núi dưới đáy bị kéo chóc khỏi nền đá. Cthulhu chống lại lực hút bằng sức mạnh tinh thần. Không khí rung lên như ma trận thần kinh bị xé toạc. Xúc tu đập vào bờ mép không đáy của Theodore nhưng không tìm thấy thân. Vì Theodore không phải một con quái vật, nó là một cái hố biết đói. Cơn hút tăng lên, một phần cơ thể của Cthulhu bị bẻ gãy, xoắn lại. Nhưng rồi Cthulhu phát ra âm thanh khiến cả đại dương đổi màu. Âm thanh không qua tai mà đi thẳng vào não, khiến mọi dạng sống gần đó hóa điên. Âm thanh đó làm Theodore khựng lại. Một khe nứt xuất hiện trong bóng tối của nó, như thể nó đang đau. Theodore đáp lại bằng một luồng lực hút khiến không gian méo mó. Xúc tu đánh vào khoảng không và biến mất như bị nuốt bởi chính bóng tối. Là Theodore tung ra lực hút đủ mạnh để kéo cả R'lyeh. Cthulhu tung đôi cánh, tạo ra cơn chấn động tâm linh khiến mặt biển nứt ra như kính vỡ. Biển sâu bị xé toạc. Trong khoảnh khắc đó, hai thực thể biến mất khỏi không gian, như thể cuộc chiến của họ đã xé rách không gian thực tại. Và đó chỉ là khởi đầu. Đại dương vẫn chưa tiết lộ câu trả lời cuối cùng: ai sẽ biến mất trong vực sâu. Like nếu bạn cho rằng đêm tối sẽ gọi tên Cthulhu, và ấn đăng ký nếu nghĩ rằng Theodore mới là kẻ đứng trên tất cả. Nhớ ấn vào chuông để không bỏ lỡ tập tiếp theo nhé.